Xin chào mọi người. Hôm nay mình tiếp tục phần 2 của cái chuỗi bài Terraform cho Amazon ha. Thì phần 2 này mình sẽ tìm hiểu về module. Thì cái phần module này thì nó hơi bị khó hiểu một chút xíu. Bạn nào đã có học lập trình rồi thì cái này nó sẽ đơn giản hơn ha. Còn bạn nào chưa biết lập trình thì cái này nó hơi khó hiểu chút xíu. Nhưng mà mình sẽ cố gắng mình nói một cách dễ hiểu cho các bạn ha. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ bước vô cái bài lab tìm hiểu về module trong Terraform. Rồi, như cái bài lab trước, lúc đó mình chưa có học module. Thì giả sử như giờ mình muốn triển khai 3 cái máy EC2. Thì trong cái file main.tf mình phải khai báo lặp lại thêm 2 cái dòng nữa, đúng không? Đó, ví dụ như giống như bài lab trước mình học và đó, ví dụ bài lab trước mình học cái file main.tf ha. Đó, mình chỉ tạo ra một cái con EC2 web. Đó, giả sử bây giờ mình muốn tạo ra thêm 2 con nữa thì mình phải khai báo giống như vậy, copy xuống nhà giống y như vậy, đúng không? Đó, thì nó ở đây mình sẽ thấy có một cái sự lặp lại. Rồi giả sử như tạo cả 10, 20, 30 cái máy ảo thì rất là mất công. Đó, vậy thì bây giờ có cách nào mà mình giống như mình gom nhóm lại, mình khai báo một lần, sau đó các lần sau mình chỉ cần truyền tham số vô thôi. Ví dụ mình muốn tôi muốn tạo cái máy web 2 đó, thì mình truyền tham số vô là nó tự động nó hiểu, thay vì mình phải khai báo y vậy liên tục, mà chỉ thay đổi một chút xíu về cái tên hoặc là về cái tay của cái máy ảo thôi. Đó, ví dụ vậy ha. Thì có cách nào không? Thì đó là chức năng của module sinh ra để giải quyết cái bài toán đó cho mình ha. Rồi, bây giờ chỗ này nó sẽ hơi thiên hướng về lập trình một chút xíu. Thì cái module ở trong Terraform nó sẽ giống như một cái chức năng gọi hàm, tạo hàm ở trong cái ngôn ngữ lập trình. Đó. Thì bây giờ đây mình sẽ cài cái Python ở trên cái máy của mình ha. Đó, ví dụ bạn nào chưa có thì mình sẽ cài Python vô. Rồi, như mấy mình đã có Python 3 rồi ha, nó mình đã cài rồi. Đó, các bạn chưa có thì chạy theo link này. Đó. Rồi sau đó mình sẽ vô cái shell của Python ha. Mình sẽ gọi Python 3. Đó, mình đã vô cái shell của nó. Thì ở đây mình sẽ lập trình thử nha, để mình hiểu nắm bắt một chút xíu. Ví dụ giả sử bây giờ mình muốn in ra cái màn hình, cái chuỗi này ha. Đó, ví dụ in ra đó, create cái web EC2 web 1 ha. Đó, ví dụ mình muốn in ra cái web 2 thì mình phải gõ tiếp một link y chang vậy ha. Đó, trong khi giờ có cách nào mà mình có sẵn một cái win create EC2. Đó là mình chỉ cần thay đổi cái giá trị trong đây, thay vì mình phải viết lại đầy đủ các câu thì nó rất mất thời gian, rất là dài ha. Đó. Thì bây giờ lúc này mình sẽ tạo ra một cái function để mình gọi, để mình thay đổi, mình truyền cái giá trị tham số vô cho nó. Đó. Rồi, ở đây mình sẽ sử dụng cái chức năng giống như function ha, ở đây. Rồi, cái hình này đối với này là giống nhau ha, mình để sẵn đây cho mình copy cho nó dễ. Đó. Thì ở đây mình sẽ tạo ra một cái function có cái tên là EC2 module. Đó. Và những tham số mình muốn nó thay đổi là name, đó, ID và cái type ha. Đó, là giống như cái trên đây nè. Đó, những cái con số này là những cái mình muốn thay đổi. Đó, mình để truyền vô, mình sẽ truyền vô để thay đổi nó. Đó, ví dụ đây 3 cái này. Rồi, ví dụ trong đây mình khai báo một cái hằng số ha. Này mình chỉ là ví dụ thêm thôi. Đó, cho mọi người hiểu là mình có thể thêm cái hằng số. Đó. Cái gì nghĩa là cái gì đó mà mình thấy nó giữ nguyên,
thì mình có thể biến nó thành một cái hằng số. Đó, ví dụ đây mình lấy lại chữ version đi. Đó, version ID là 1.0, là một cái hằng số. Rồi, đó, cái đây là những cái giá trị nó sẽ trả về. Đó. Ví dụ nó sẽ tạo ra một cái key là version, nó sẽ trả về cái vert ID. Đó. Và đi là cái này ha. Đó. Và name này nó sẽ lấy giá trị ở đây. Đó. Cái name này là gì ở đây ha. Rồi AMI đó. ID là nó lấy giá trị ở đây, nó đổ vô. Đó. Tương tự cái type cũng vậy ha, nó sẽ lấy giá trị của intent type này nó đổ vô đây. Đó. Nó sẽ tạo ra ba cái key này. Đó. Đó. Và nhiệm vụ mình sẽ in ra màn hình ba cái key này ha. Đó. Sau khi mình đã khai báo cái function này xong thì lúc này mình sẽ tạo ra một cái đối tượng. Cái đối tượng đó nó sẽ bằng cả cái function này. Ví dụ mình tạo cái đối tượng là app1 với app2 ha, thì app1 sẽ gọi cái function ec2 module, đây tên nè, ec2 module ha. Rồi mình sẽ truyền vô ba cái tham số mà mình muốn nó thay đổi ha. Đó, ví dụ web 1 đây t3 đó, này t3 small đó, ví dụ vậy ha. Này web 2 đó, sau khi mình đã truyền ba tham số này vô thì nó sẽ trả về ba cái tham số này ứng với cái này. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái function này ha. Đây mình sẽ copy. Rồi, ở đây mình dán vô đây ha. Rồi sau khi mình dán mình phải enter. Đó, chú ý cho nó trả về lại cái dấu nhắc này, như là mình đã kết thúc định nghĩa cái function. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra hai cái đối tượng app1 và app2. Đó. Và mình truyền cái tham số mình vô. Rồi ok. Rồi sau đó bây giờ mình muốn in ra cái màn hình. Ví dụ mình in ra cái màn hình của cái đối tượng app1 này ha. Ví dụ của cái app1 này. Đó, nó đã chạy về cái giá trị cho mình ha. Đó. Đó. Đây mình đặt tên là version. Đó, nó sẽ chạy về giá trị là 1.0 là cái này. Đó, cái hằng số. Đó. Name là web 1. Đó, web 1 là cái này, là mình truyền vô. Đó, mình truyền vô cái thằng name này, nó đem chút xuống dưới đây. Đó, rồi mình móc cái tên name này ra. Đó. Đó, mình gọi cái name chỗ này ha. Đó, cái name chỗ này nè là cái tên này chỗ này nè. Đó. Rồi tương tự EMI cũng vậy ha, type cũng vậy. Đó. Ok. Rồi ví dụ như mình muốn lấy một cái lẻ thôi, mình không lấy in hết tất cả thì mình chỉ đơn giản mình lấy vậy. Ví dụ mình lấy cái version thôi nè. Đó. Đó, lên kìa 1.0 đúng không? Đó. Ví dụ mình lấy cái AMI của thằng app 1. Đó. Đó, nó lấy ra đúng cái 123. Đó là cái mình khai báo là 123 này nè. Đó. Thì giờ nó chạy về 123. Đó. Thì rõ ràng là mình thấy nếu mà mình tạo một cái function thì mình có thể tái sử dụng lại nó nhiều lần ha. Chỉ thay đổi cái giá trị trong đó theo ý muốn của mình thôi. Đó. Thì tương tự đối với Terraform thì cái module nó cũng giải quyết cái bài toán tương tự như vậy ha. Đó. Đó thì ở Terraform thì nó gọi cái đó là module, còn ở trên Python nó gọi là function. Đó. Tương tự cái này là cái tham số parameter ở trên Python thì Terraform nó gọi là biến variable. Đó. Rồi ở đây mình gọi call cái function thì bên Terraform nó sẽ là cái module block ha, mình sẽ truyền module block mình gọi nó. Đó, ở đây mình return cái value thì ở đây mình có cái output ha để trả về cái giá trị, ví dụ IP hoặc là cái subnet gì đó mình muốn lấy về cái giá trị bao nhiêu để mình làm cái automation sau này. Đó, ví dụ vậy. Rồi ok, bây giờ mình đã có thể hiểu sơ sơ thế nào là module rồi đúng không? Đó, thông qua một cái ví dụ liên quan tới lập trình Python. Rồi bây giờ mình sẽ bước vô cái bài lab của mình ha. Rồi bây giờ cái kiến trúc lab mình sẽ tạo ra một cái máy EC2 và mình truyền biến vào cái module ha. Đó. Rồi mình sẽ export ra cái output ha. Rồi mình có thể từ cái module mình đã tạo đó mình có thể tạo thêm một cái máy EC2 khác, ví dụ vậy. Rồi qua các bài lớp trước thì mình đã hiểu cái file provider là gì, version là gì, main là gì, variable là gì.
Terraform, va này là gì, output là gì, đúng không? Thì bài lab này chúng ta sẽ tìm hiểu về cái folder module. Đó. Nó cũng chứa cái main, variable và output. Còn EC2 này nghĩa là cái dự án mình muốn đặt tên thôi. Ví dụ mình muốn đặt tên sau này mình muốn là dev hoặc là staging hay là gì đó tùy mình. Cái này chỉ là tên của cái project mình muốn đặt thôi. Ok, ở đây mình đặt là EC2 rồi. Ở đây mình sẽ tìm hiểu. Đó. Thì ở đây main thì nó cũng na như này thôi. Đó là mình tạo cái tài nguyên, là cái mình tạo cái function hồi nãy đó, dùng chung đó là mình tạo đây. Rồi mình định nghĩa cái biến ở trong đây. Thì cái biến ở trong đây thì nó chỉ có tác dụng ở trong cái không gian của cái namespace module này thôi. Chứ nó không hiểu, đối với vậy nó cũng không hiểu ha. Cũng y vậy. Cái định nghĩa cái biến ở trong cái file này thì nó chỉ có tác dụng đối với phía ngoài này thôi. Phía ngoài này gọi là root ha. Nó chỉ có tác dụng đối với cái root thôi. Còn đối với cái module này thì nó không hiểu ha. Nó sẽ phân biệt ra hai cái namespace khác nhau, một cái là root, một cái là module. Rồi thì do là hai cái này là hai cái scope, hai cái namespace khác nhau, thì cái thằng ở đây nó muốn trích xuất, nó muốn export cái data lấy từ ở trong thằng module này, thì bắt buộc ở ngoài đây nó phải tạo một cái file gì đó rồi nó gọi vô, nó lấy module này ra. Một lát nữa mình sẽ hiểu thêm sâu hơn ha. Thì ở đây mình chỉ nói trước sơ sơ cho các bạn hiểu cái flow như vậy. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo ra một cái folder theo cái cây thư mục này ha. Là mình tạo ra cái folder module lab và một cái folder con là module và một cái folder con nữa là EC2. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái tham số là chừng B này ha, là nó sẽ tạo những cái con. Rồi mình sẽ tạo thư mục, giờ mình cd vô đó luôn ha. Rồi mình cần phải quyết cái này đi. Rồi bấm Ctrl D ha, Ctrl D để thoát nó. Ok, rồi mình ngăn cái đi. Rồi BVD đó, mình đang đứng trong root Terraform lab ha, module. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái file function. Cái file này thì nó giống bài làm trước thôi, mình làm đẻ bước này ha. Rồi mình sẽ copy, mình sẽ bỏ qua ChatGPT ha. Rồi mình format lại. Rồi copy, nó mất định cát của mình rồi. Rồi copy. Rồi mình đã thấy nó tạo ra cái file version ha. Rồi tiếp theo tạo cái file provider. Thì provider này mình sẽ dùng biến ha, thì y chang bài lab trước thôi, chuyển biến vậy thôi. Truyền thông qua cái file variable và định nghĩa cái tên, cái giá trị nó qua cái file terraform.tfa. Thì bây giờ mình sẽ kết hợp sử dụng lại cái biến. Tạo provider. Rồi mình đã có file provider. Tiếp theo tạo ra các file định nghĩa cái biến ha, cái kiểu của biến. Ví dụ ở đây mình có thể thêm cái giá trị default, giống như bài lab trước mình có nói ha, cần có thêm cái giá trị default. Để ví dụ mình lỡ mình có quên truyền cái giá trị của cái biến này thì nó sẽ lấy giá trị default.
Rồi, ok, mình đã có file khai báo cái biến và cái kiểu dữ liệu của cái biến đó ha. Rồi, tiếp theo mình sẽ tạo cái file terraform.va nằm ở root đó, thì nó sẽ khai báo cái giá trị của nó là ở cái region là AB solid ha. Rồi. Copy vô. Rồi, mình đã có cái file đó. Tiếp theo bây giờ mình phải tạo cái module đó, trong cái đường dẫn này ha. Đó. Module EC2 tạo ra cái file là main đó, là giống như cái file function ở trong lập trình Python lúc nãy ha. Đó. Cũng copy. Rồi, ở đây ở ngoài root mình không thấy có file main ha. File main nó nằm trong module EC2. Đó, thì phải shift module EC2. Đó, mình mới thấy cái file main đó ha. Đó. Rồi. Ok, bây giờ mình so sánh cái file main này với cái file main mà cái bài lab trước mình tạo ra ha, thì mình thấy nó cơ bản nó giống nhau. Đó. Y chang hết. Đó. Y chang hết ha. Đó. Nó chỉ khác là chỗ này là thay vì là chữ web thì nó là chữ disk ha. Đó. Đó. Rồi, vậy chỗ này mình giải thích ha. Chữ disk này là nghĩa gì? Chữ disk chỉ là cái tên tham chiếu thôi. Đó. Để tạo ra để Terraform nó ghi ở trong cái state, nó ghi trên local thôi, nó chỉ hiểu trong cái nội bộ của nó thôi, chứ thằng trên thằng Amazon nó không có hiểu cái chữ disk hay là chữ web hay là chữ web 1 hay web 2. Thằng Amazon nó không có quan tâm cái này, nó không hiểu cái này là cái gì. Thằng Amazon nó chỉ hiểu cái API truyền vô trả về thôi ha. Đó là những cái này, những giá trị này Amazon nó chỉ quan tâm cái này thôi. Đó. Khi mà mình lên Amazon, ví dụ mình tạo ra một cái EC2 mà web đi, thì mình lên Amazon mình tìm cái chữ web này nè, nó sẽ không có ha. Nó chỉ có những thông tin này thôi, còn cái chữ web này là nó chỉ hiểu ở trên local của cái Terraform thôi ha. Đó, thành ra chỗ này mình đặt gì cũng được. Đó. Còn cái AWS gạch dưới instance này, cái này là bắt buộc là phải đúng với lại cái dịch vụ của AWS ha. Ví dụ như ở đây mình muốn tạo một cái VPC thì chỗ này mình phải khai báo là AWS gạch dưới VPC. Ví dụ vậy ha. Cái này là cái bắt buộc phải giống đối với cái dịch vụ của Amazon. Còn cái này chỉ là một cái chỉ nó lưu trong cái state thôi, trong cái local của Terraform thôi. Amazon nó không hiểu cái này là cái gì. Amazon nó chỉ quan tâm cái dịch vụ mình tạo ra là loại gì và cái API trả về và những cái giá trị ở trong đây là xong ha. Đó. Rồi. Ok, tiếp theo ở đây mình cũng đã thấy cái này cũng sử dụng là biến biến. Đó. Nhưng mà để định nghĩa cái biến và cái kiểu dữ liệu này thì mình cần phải tạo ra một cái file ở trong cái thư mục EC2 ha, chứ không phải là cái file ở ngoài root. Đó. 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 Đây mình sẽ tạo ra cái file variable để định nghĩa cái biến ở trong đây ha. Đó, mình định nghĩa ba cái biến trong đây. Đó, cái biến AMI, cái biến instance và cái biến cái name. Đó, mình sẽ tạo ra ha. Đây, nằm ở trong EC2 module. Đó. Đó, nó khác với lại cái file variable ở ngoài root hồi nãy ha. Đó. Đó, mình phải phân biệt ha. Mình phải tưởng tượng đó là hai cái scope khác nhau. Giống như hồi nãy mình có nói. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo ra cái file này.
đó, tạo ra 3 cái biến ha, có cái kiểu là dạng chuỗi đó. Copy dán ở đây đó. Lúc này mình thấy là trong cái thư mục module EC2 đã có 2 file rồi ha đó. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái output đó. Cái này chỉ là optional thôi ha, ví dụ mình muốn lấy cái giá trị nó trả về, là ví dụ mình muốn biết là cái IP hay cái DNS hay cái domain cái gì đó của cái máy EC2 đó, nó có giá trị gì, thì mình sẽ tạo ra cái file output để mình lấy giá trị đó ra, để sau này mình có thể chạy automation dựa trên những cái giá trị mà nó chạy về ở đây. Cái này chỉ là optional thôi ha đó. Đó. Ví dụ mình thay vì mình tạo ra file output, mình có thể sử dụng câu lệnh command line của Amazon để mình show được những cái giá trị này đó. Sau đó mình bạc hay là mình rep gì đó mình cũng lấy được cái giá trị mình mong muốn đó. Nhưng mà ở đây nếu mình dùng cái output này của Terraform thì sau này có những cái mình làm automation mình có thể lấy trực tiếp trong đây ha đó. Rồi ở đây mình cũng hướng dẫn luôn đó. Ok, bây giờ mình sẽ tạo ra cái file output này ha. Output này nó sẽ lấy giá trị của ID của cái instance và cái public IP ha của cái máy ảo này. Ok. Rồi nó cũng tạo ra cái file output nằm trong module EC2 2 ha đó. Rồi rồi ok, bây giờ tiếp theo để tạo ra cái dịch vụ dựa trên cái module thì mình phải tạo ra ở ngoài root một cái file để mình gọi cái module main ở trong cái EC2 ha. Thì đây mình sẽ tạo ra một cái file main có nội dung là gọi cái module là web 1 trong cái đường dẫn là module set EC2. Sau đó nó sẽ truyền cái giá trị của 3 cái biến này vô ha đó, nó truyền giá trị này vô đó. Rồi ok, mình sẽ tạo ra file này. Rồi copy. Rồi. Lúc này là mình chưa có file main ở ngoài root nha, chưa có. Rồi bây giờ mình mới tạo ra nè. Rồi mình đã có file main ha đó. Nó sẽ truyền vô 3 cái giá trị cho 3 cái biến này ha. Thì một lát nữa khi mình tạo ra một cái máy web 2 thì mình cũng truyền cho 3 cái giá trị. Bây giờ mình thay đổi cái giá trị đó theo ý mình ha. Ví dụ cái name, cái tag name của cái máy EC2 đó mình sẽ chuyển thành 3 hay là tên gì đó. Hoặc là cái instance này mình không xài cái micro, mình xài cái small ví dụ vậy, hoặc là những cái style nào mà mình mong muốn ha đó. Rồi đó, bây giờ mình sẽ giải thích để mình hiểu chỗ này nó hơi dễ gây nhầm lẫn đó. Rồi bây giờ mình module đó là sẽ là web 1 ha đó. Mình đặt tên cái module là web 1 đó. Rồi bên trong cái module đó. Đó, ví dụ hồi nãy là trong cái hình trước đó ha đó, thì mình có cái câu lệnh là this nhớ không đó. Đó, thì nhiều người sẽ nhầm lẫn là nó sẽ thay thế cái chữ this này bằng cái web 1 cái đó là không phải ha đó. Đó, nó không phải nó thay thế cái this này bằng web 1 nha, mà nó sẽ combine
nó sẽ nói như thế này: module chấm web 1 chấm aws gạch inten chấm list nó sẽ combine ra phía trước cái tiền tố, tạo cái tiền tố phía trước như thế này. Đó, ví dụ mình tạo một cái web 2 thì nó là module web 2 aws inten chấm list luôn ha. Đó, chứ nó không phải là thay thế cái list này thành cái chữ web 1 nha, không phải ha. Đó, mọi người đừng có nhầm lẫn chỗ này ha. Đó, rồi ok, mình nhớ cái chỗ đó ha. Đó, rồi hồi nãy mình trước đó mình có nói, thì ở đây mình nhắc lại là cái chữ web 1 web 2 hay chữ list nó chỉ là các tham số nó lưu ở trên local thôi, nó lưu trong cái file state của Terraform, chứ thằng Amazon nó không có hiểu cái này là gì hết ha. Đó, bằng chứng là trên cái giao diện đồ họa cái console trên web của Amazon, nó bây giờ mình bấm vô cái máy EC2 đó, mình xem detail thì mình cũng không bao giờ mình thấy được những cái chữ này nó được tạo ra ha. Đó. Đó, quan trọng Amazon nó chỉ lấy cái API đó, những cái thông số ở phía trong thôi, và cái dịch vụ loại gì. Ví dụ muốn tạo ra máy ảo EC2 thì nó là AWS gạch dưới instance. Đó. Một lát nữa sau khi mình chạy xong, mình sẽ dùng câu lệnh stylist này, mình sẽ thấy được cái định dạng của nó combine ha. Đó. Đó, lát nữa sau khi mình apply xong mình sẽ chạy đến này, mấy bạn sẽ thấy ha. Rồi ok, tiếp theo rồi ở ngoài root mình cũng muốn lấy cái thông tin in ra thì mình cũng phải tạo ra một cái file rồi mình kéo cái module ở phía trong đó. Tại vì giống như nãy mình nói là mình tưởng tượng là cái root với lại cái module là hai cái scope riêng biệt ha, hai cái không gian khác nhau. Đó, muốn lấy là phải có một cái gì đó nó dẫn xuất thì nó mới lấy được. Bây giờ mình sẽ tạo ra cái file boot ha. Đó, mình sẽ lấy cái boot IP và cái instance ID ha. Rồi mình sẽ tạo file này. Rồi copy. Rồi lúc này mình đã có file output ha. Đó. Rồi tiếp theo rồi mình sẽ chạy edit và mình sẽ blend rồi mình apply edit. Rồi mình thấy ở đây là nó đang build cái module web 1 dựa trên cái EC2 trong cái module này ha. Đó. Ví dụ một lát nữa mình muốn build thêm một cái máy web 2 thì mình cũng phải chạy init lại ha. Mình phải chạy init lại để nó build cho mình cái module. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy qua đây ha. Chạy qua đây kiểm tra coi nó có lỗi gì trong syntax không. Rồi sau đó mình sẽ tạo cái blend. Rồi success ra thành công. Rồi sau đó mình sẽ apply để triển khai cái máy ảo ha. Rồi đó, dấu cộng ha, dấu cộng như là tạo mới, add vô. Đó. Còn dấu ngã là change ha, dấu trừ là destroy. Đó, mình nhớ những cái ký hiệu đó ha. Rồi đó, ví dụ cái này hiện tại là mình chưa apply thì đâu có biết thông số của IP là gì đâu, nó đâu hiện ra cho mình. Đó. Ví dụ ở đây mình chỉ có thấy cái region thôi. Đó. Ví dụ mình đang ở vùng nào thôi. Đó, ví dụ vậy ha. Đó. Hoặc là cái MI. Đó. Rồi ok, mình sẽ apply để deploy ra ha. Và nó lấy cái output ra cho mình ha. Đó, hai giá trị output mình muốn hiện ra số qua màn hình. Đó. Là cái instance ID và cái boot IP. Đó. Đó, nó in ra cho mình nè. Đó. Ok ha. Đó.
Rồi ví dụ đây mình chạy cái câu lịch hồi nãy mình nói ha, rồi mình show cái state lên. Đó, đây state list ha. Đó, ví dụ chạy câu lịch này. Đó, thấy không? Nó in ra nè, module web 1 AWS instance.dis ha. Đó. Rồi bây giờ mình tưởng tượng mình muốn tạo ra một cái máy digital thứ hai tên là web 2 thì mình sẽ sử dụng lại cái module này ha. Đó, mình có thể tái sử dụng lại module này bằng cách là mình thêm cái block như thế này vô trong cái file main ở ngoài root ha. Đó. Bây giờ mình thử mình vi main. Đó. Rồi bây giờ mình copy này luôn đi, rồi mình chỉ sửa lại thôi. Rồi mình dán vô, rồi mình sửa lại ha. Đó, ví dụ mình muốn ra web 2. Rồi sử dụng module EC2. Đó. Rồi ID giống nhau, rồi cái tag name mình đổi tên lại ha, name 2. Đó. Bây giờ cũng vậy. Module web 1 web 2 là trong đây nè, ở trên đây nè. Đó. Cái tag name á. Đó, ok ha. Đó, bây giờ lát nữa mình sẽ có cái web 2 nữa. Rồi. Rồi lại ha. Ok, xong. Bây giờ mình có thể tạo thêm một cái file output, cập nhật cái file output để nó in ra cái IP của cái máy web 2. Đó. Nhưng mà cái này là option thôi, mình có thể muốn xem thì mình có thể insert thêm. Còn ví dụ đây mình không có nhu cầu, mình muốn biết cái IP của cái máy web 2 thì mình có thể mình bỏ qua cái chỗ mình thêm cái block này vô ha. Đó. Rồi bây giờ để tạo ra được cái máy web 2 thì mình phải chạy init lại ha, để nó build cái module cho mình. Đó. Bây giờ phải init. Đó, nó sẽ build cái web 2 cho mình ha. Đó. Hồi nãy nó build cái web 1. Đó. Rồi, và mình cũng tương tự chạy 4 cái câu lệnh này thôi. Đó. Rồi, mình sẽ tiếp tục mình chạy cái lệnh lên ha, lên. Rồi mình sẽ apply luôn. Đó, như lệnh lên, nó sẽ tạo mới nè. Thêm cái mới. Đó. Cái mới web 2 ha. Đó. Rồi, ok, apply. Rồi các bạn thấy ở đây là nó chỉ in ra cái output của cái máy web 1 thôi ha. Tại vì nãy mình không có cập nhật vô cái file output để nó lấy tin của cái máy web 2. Đó. Đó, đây ha, nó chỉ lấy cái của cái web 1 thôi. Web 1 gạch dưới instance, gạch dưới ID. Đó. Dựa theo cái output thì mình định nghĩa ha. Đó. Nghĩa trên đây nè. Web 1 public gạch dưới ID. Đó, đây. Đó. Cái này là cái key này. Đó. Đây là cái key ở đây này. Đó. Đó này cái value nè, cái value là cái bên đây. Đó. Còn cái này là cái key. Đó. Ok. Bây giờ mình kiểm tra trên đây rồi mình thấy có 2 máy trên ha. Đó, thấy anh tạo ra 2 cái máy web 1 web 2. Đó, bên máy web 1 trước đó này ha. Rồi giờ mình có cái máy thứ ba thì mình chỉ cần cập nhật vô trong cái file main thôi, mình gọi cái module lần nữa. Đó, rồi sau đó mình sẽ chạy init. Đó, rồi mình validate, rồi mình chạy blend, rồi mình chạy apply. Đó, mình chạy lại 4 lệnh đó thôi ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ xóa đi, rồi mình nói chuyện tiếp ha, cho đỡ tốn tiền. Đó. Rồi xóa đi. Rồi nhớ phải trả lời yes chỗ này nha.
nó sẽ hỏi mình trả lời yes, mình không trả lời yes thì nó cái treo đó hoài, hoặc là nó sẽ không có xóa, mình vẫn tốn tiền. Ở đây mình thấy không, nó chuyển thành dấu trừ, nghĩa là nó sẽ xóa ha. Rồi, yes, nó sẽ xóa 2 máy, số 2 đây nè ha. Ok, rồi trong khi nó xóa mình quay lại đây. Rồi, như vậy là mình thấy được cái sức mạnh của sử dụng module rồi ha, là mình có thể review đó, cái log đó. Vậy những cái sub module này mình có thể để đâu? Ví dụ mình để trên local là mình để trên đây, đó, là mình để trên đây trong cái thư mục module này nè, EC2 đó, hoặc là mình có thể bỏ trên cái hub đó, ví dụ vậy đó. Đó. Rồi, bây giờ mình bàn về cái ưu điểm và nhược điểm của cái module ha. Rồi, thì rõ ràng là ưu điểm của nó là mình có thể tái sử dụng nhiều lần đó. Mình có thể viết một lần, mình dùng cho nhiều dự án cũng được ha. Đó. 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 Mình có thể scale, đúng không? Mình có thể dùng từ một cái module mình có thể build được cả trăm cái máy EC2, ví dụ vậy ha. Thì bên cạnh đó thì sẽ có nhược điểm. Đó. Ví dụ như là rất khó debug. Tại sao? Tại vì ví dụ mình muốn tìm ví dụ đây mình như trước đó mình chưa sử dụng module thì mình nhìn vô cái là mình hiểu liền ha. Còn nếu mình dùng module thì nó sẽ bị lồng nhiều nơi đó, mình phải đi chay nó, đi tìm nó thì mình mới biết được kết quả cuối cùng của nó. Đó. Ví dụ nhiều khi nhiều thằng cùng sử dụng chung module mà mình sửa một cái module đó, đôi khi mình không biết được là nó sẽ ảnh hưởng tới những thằng nào đang được dùng tới nó, đang được chỉ tới nó, đúng không? Mình nhiều khi mình không biết được đó, nhiều khi mình chỉ cần sửa cái là nó dính chùm luôn đó, ví dụ vậy. Thì phải rất cẩn thận, mình phải có document để mình lưu lại khi mình làm module, là để mình nói ví dụ từ máy ảo 1 tới máy ảo số 10 là tôi đang sử dụng cái module này, máy ảo thứ bao nhiêu đó đang dùng module khác, hoặc là những dịch vụ nào đó đang chọn tới vô những module nào. Mình phải ghi chú ha, chứ nếu không nhiều khi mình chỉ cần mistake mình sửa một phát một thôi là nó sẽ ảnh hưởng tới toàn bộ hệ thống ha. Đó. Mình phải train nhiều layer mình mới biết được nó giá trị đó là gì ha. Đó. Đó. Chóng mặt nhức đầu quá chứ không đơn giản đâu. Ví dụ nếu không phải của mình viết đi mà của một người khác viết mà không có đô của mình, hoặc là họ viết họ lồng ghép nhiều quá, họ lồng vô nhau đó, họ nét nhau nhiều quá đó mình sẽ rất là đuối ha. Mình phải đi chay, đi coi cái này nó đang ở trong cái file nào, nó đang gọi vô cái file nào, rồi trong cái file này vô file đó, sau mình thấy nó lồng tiếp, nó sẽ gọi tiếp vô cái file con nữa. Nó rất là khó hiểu, khó chịu. Đó là cái nhược điểm của nó thôi. Đó. Như vậy là mình chỉ sử dụng module khi mà mình cần tái sử dụng, rồi những cái biến môi trường nó thay đổi liên tục, mình cần sử dụng module để mình tối ưu hóa nó. Chứ còn bình thường những cái đơn giản thì mình đừng sử dụng module ha. Đó, nói chung là cái gì càng dễ hiểu, càng dễ nhìn, càng dễ train thì mình hãy áp dụng cái đó ha. Đó. Ok. Hy vọng sau bài lab này các bạn sẽ hiểu module là gì ha. Rồi bài lab kế tiếp mình sẽ kết hợp lại với nhau, mình build thử một cái infrastructure trên Amazon nó full luôn ha. Ok. Rồi hẹn các bạn ở bài lab kế tiếp. Rồi bye bye.